Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta cùng nhau đến thăm một trong những địa danh du lịch nổi tiếng và độc đáo bậc nhất của Việt Nam. Quần thể danh thắng Tràng An thuộc tỉnh Ninh Bình. Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới. Tràng An là sự kết hợp hài hòa giữa cảnh sắc thiên nhiên kỳ vĩ và giá trị lịch sử, văn hóa lâu đời. Với hệ thống núi đá vôi, sông nước trong xanh, những hang động huyền bí và các di tích linh thiêng, Tràng An không chỉ thu hút chúng ta bởi vẻ đẹp nên thơ, mà còn bởi bầu không khí thanh tịnh, yên bình. Ngồi trên những chiếc thuyền nan trôi nhẹ nhàng qua các hang động, chúng ta sẽ có cơ hội cảm nhận sâu sắc vẻ đẹp non nước hữu tình và khám phá nét độc đáo của vùng đất cố đô Hoa Lư xưa. Đi bộ từ chỗ mua vé đến cổng soát vé trong khu du lịch Tràng An là một hành trình ngắn nhưng rất dễ chịu, mang lại cảm giác thư thái và gần gũi với thiên nhiên. Sau khi chúng ta mua vé tại quầy, chúng ta sẽ bắt đầu đi bộ dọc theo con đường lát đá rộng rãi, sạch sẽ. Hai bên đường là hàng cây xanh mát, tỏa bóng râm, cùng với những luống hoa được chăm sóc cẩn thận, tạo lên một khung cảnh sinh động và dễ chịu. Con đường dẫn đến khu bến thuyền, nơi soát vé, có thể thấy thấp thoáng những dãy núi đá vôi đặc trưng của Tràng An hiện ra xa xa, tạo lên phông nền hùng vĩ cho chuyến tham quan sắp tới. Dọc đường cũng có các biển chỉ dẫn rõ ràng, cùng một số gian hàng nhỏ bán đồ lưu niệm hoặc nước uống, càng làm cho khung cảnh thêm sinh động. Đây bạn này. Vé đò Tràng An. Khung cảnh xếp hàng qua cửa soát vé và chuẩn bị xuống thuyền nan ở khu du lịch Tràng An hiện nên thật nhộn nhịp, nhưng vẫn mang nét trật tự, quy củ. Dòng người lối dài, ai cũng háo hức chờ đợi được khám phá vẻ đẹp sơn thủy hữu tình nơi đây. Dưới những tán cây rợp bóng mát, du khách xếp hàng ngay ngắn theo hàng lối, tay cầm vé, mắt hướng về phía bến thuyền. Thì đi nhiều hang, tuyến 2, tuyến 3 mình ngắm cảnh bên ngoài. Ở đây này nó đi nhiều hang. Tuyến 1 rồi. Đi nhà mình. Các bạn này ba đây nhà Đi thứ 1 vào nhiều hang nha, ngắm cảnh lắm. Bố mày muốn ngồi trước không? 4 người nhà mình vào đò. Ngồi trước không? 4 người trước nhá. 4 người trước. Ok. 4 người trước. 4 video má tên. Bố mẹ cháu là nặng đấy. Không sao rồi. Hiện tại, chúng ta đang bắt đầu hành trình khám phá Tràng An bằng thuyền. Trước mắt quý vị là dòng sông Sào Khê, dòng nước ngọt quanh năm trong xanh như ngọc, uốn lượn mềm mại giữa những dãy núi đá vôi sừng sững. Mỗi mái chèo đưa ta tiến sâu hơn vào trong không gian huyền thoại của đất cố đô. Quần thể danh thắng Tràng An là một vùng du lịch tổng hợp gồm các di sản văn hóa và thiên nhiên được UNESCO công nhận ở Ninh Bình. Việt Nam trước đó, nhiều di tích danh thắng nơi đây đã được chính phủ Việt Nam xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt quan trọng như khu du lịch sinh thái Tràng An,
khu du lịch Tam Cốc, Bích Động, chùa Bái Đính, cố đô Hoa Lư. Phía bên tay phải của chúng ta là những thảm thực vật tự nhiên với lau sậy, rong rêu và nhiều loài thủy sinh đặc hữu. Thiên nhiên ở đây còn giữ được sự nguyên sơ hiếm có. Mỗi mùa, Tràng An lại khoác lên mình một màu áo mới. Mùa xuân thì xanh mướt và rộn ràng tiếng chim. Mùa hè thì rực rỡ ánh nắng. Thu sang trầm lắng và đông đến thì mờ ảo, thơ mộng. Lúc mình lại lên bờ con. Nên mình nghỉ. Xong bắt đầu lại đi thuyền này đi hay đi thuyền Lại đi tiếp. Lên bờ tham quan chùa chiền ấy, hang động gì đó. Thế thì cái thuyền này nó không đổi tuyến được hả? Em ơi, cái thuyền này đi không đổi tuyến được hả? Phía trước mặt chúng ta là đền Trình. Chúng ta đặt chân tới đền Trình, một trong những điểm dừng chân linh thiêng trên tuyến du lịch Tràng An. Không chỉ bị thu hút bởi kiến trúc cổ kính và không gian thanh tịnh của ngôi đền, mà còn ấn tượng sâu sắc với hình ảnh những đàn cá tung tăng bơi lội quanh khu vực đền. Nước ở đây trong vắt như gương, phản chiếu bầu trời và núi non, là môi trường lý tưởng cho hàng ngàn con cá sinh sống. Những đàn cá chủ yếu là cá chép, cá chấm, cá mè, tụ tập quanh đền một cách tự nhiên, tạo lên một khung cảnh yên bình, vừa gần gũi, vừa linh thiêng. Theo quan niệm dân gian và phong thủy, cá là biểu tượng của sự sung túc, may mắn và tài lộc. Đền Trình đấy. Việc chúng hội tụ quanh một nơi tâm linh như đền Trình càng làm nên nổi bật nét linh khí và sự hài hòa giữa thiên nhiên và tín ngưỡng nơi đây. Chúng ta thường truyền tai nhau rằng cá ở Tràng An không ai bắt, không ai nuôi, nhưng lúc nào cũng đông đúc và rạn người. Chính là sự tự nhiên ấy đã làm nên nét độc đáo cho thắng cảnh này. Khi thuyền nhẹ lướt qua, đàn cá lượn lờ theo dòng nước, như đang đóng góp phần nào chào đón và tiễn đưa mỗi đoàn khách hành hương.
I will stay there 5 minutes. Đây là đền Trình. Chúng ta đang có mặt tại đền Trình, một điểm dừng chân đầu tiên trong khu du lịch Tràng An. Đền Trình còn có tên gọi khác là đền Thần Cao Sơn, thờ một vị tướng tài giỏi có công bảo vệ đất nước thời xưa. Trước khi vào sâu bên trong khu du lịch Tràng An, chúng ta thường ghé vào đây để trình lễ, tức là xin phép thần linh cho chuyến đi được an toàn và may mắn. Vì vậy, đền có tên là đền Trình. Ngôi đền này được xây dựng tựa vào núi. Phía trước là dòng sông xanh mát, tạo lên phong cảnh đẹp và yên bình. Khi đến đây, chúng ta sẽ cảm nhận được không khí trang nghiêm và linh thiêng. Sau khi tham quan đền Trình, chúng ta sẽ tiếp tục khám phá các hang động và đền chùa nổi tiếng khác trong Tràng An. Hang đột. Có một chiều dài 1000 mét ấy. Hang tối dài 320 mét. Có phải cúi đầu không? Để ý nhá. Con thấy đẹp. Con thấy đẹp không? Chúng ta đang ở trong hang tối, một trong những hang dài và huyền bí nhất tại Tràng An. Xin quý vị cúi đầu nhẹ khi vào hang nhé, vì trần hang khá thấp. Hang tối dài gần 320 mét. Bên trong không có ánh sáng, chỉ có tiếng mái chèo vang vọng trong bóng tối và âm thanh nước chảy nhỏ giọt, tạo lên một cảm giác rất đặc biệt, vừa hồi hộp, vừa thư giãn. Ủa, có sốt rồi. Thấp xuống cúi đầu. Nghe hả?
Cúi đầu. Cúi đầu. Thế rồi. Sao nhất là thế? Chút đoạn này là cái hang nó rộng lên rồi, cao lên rồi. Ra đó. From here. Cảm ơn những cô lái đò rất là siêu. Nét ốp, cúi đầu. Không sâu. Thế là bộ đội hồi xưa là luồn ở đây được đấy nhỉ? Chắc không sao. Hoàng đã đi vào chỗ nào có những cái hang như thế này chưa? Con lắm. Ừ. Đi vào sâu như này. Có một tí thôi gì? Vào hang như này thì không có nước. Không có nước. Có sốt mua già. Dạ. Đúng rồi. Ồ, ra rồi. Hành trình qua hang tối đầy nguy hiểm, có những chỗ rất là thấp. Có sốt hả? Yeah, bên đây đó. So môi bờ. Yeah. Nhìn ở cái nước rồi mình chưa. Nhìn đây. Expanded hả? Mà under the can nó là in km. Nó lăng à. Em ơi cái động mà 1 cây số kia thì đất mét rồi. Tiếp tục hành trình vào hang sáng. Chiều dài của hang sáng là 100 mét. Hang Sáng nằm trong tuyến du lịch số 1 của khu du lịch sinh thái Tràng An. Tên gọi Sáng bắt nguồn từ đặc điểm nổi bật của hang. Đây là hang nước xuyên thủy có chiều dài ngắn. Vòm hang rộng, cao với nhiều khe mở nên ánh sáng mặt trời dễ dàng chiếu rọi vào bên trong. Nhờ đó, không gian trong hang luôn sáng sủa, lung linh với ánh sáng phản chiếu lên mặt nước trong vắt và các vách đá vôi lấp lánh, Phía ngoài này nó thấp tạo lắm. lên một khung cảnh huyền ảo như chốn bồng lai. Cẩn thận cái đầu nhá. Chúng ta đi thuyền qua hang Sáng, thường cảm nhận được vẻ đẹp yên bình, mát mẻ và tĩnh lặng. Các khối thạch nhũ trong hang mang nhiều hình thù kỳ thú,
được thiên nhiên tạo tác qua hàng triệu năm. Cúi đầu. Cúi đầu. Đã ra ngoài. Cây này có cây gì không? Cây xanh. Cây si, nói đơn giản là cây si. Cây si. Là cây sống lâu năm đó. Ở Việt Nam có câu chuyện là nếu như là người đàn ông nào mà thích người con gái nào đấy cứ đứng ở trước cửa, người ta gọi là trồng cây si đấy con. Cứ Kể chuyện đấy. Rồi đến đền Trần này. Đường đi về đền Trần. người ta ví như cây si này. Cứ đứng lì lợm ở đấy. Nên là giống như ngày xưa bố mày tán mẹ mày đấy. Bố mày cứ đứng lì đấy. Bao giờ người con gái đồng ý thì mới thôi ấy. Gọi là trồng cây si. Trồng cây si trước cửa. Hàng si tuyệt đẹp. Có cả hang nấu rượu dài 250 mét. Ranh cốc hang Dạ. cốc cần. Ranh cốc cần. Tên gọi hang nấu rượu bắt nguồn từ một truyền thuyết dân gian. Xưa kia, nơi đây từng được dùng để nấu rượu dâng tiến vua. Trong hang, người ta đã phát hiện dấu tích của các chum, vò cổ và bếp đá, được cho là công cụ nấu rượu của người xưa. Nguồn nước ngầm trong hang được cho là trong và ngọt, rất thích hợp để nấu rượu, càng làm tăng tính huyền thoại cho nơi này. Khi ngồi trên thuyền trôi qua hang, chúng ta không chỉ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp nguyên sơ của hang động đá vôi, mà còn được lắng nghe những câu chuyện dân gian gắn liền với triều đại xưa, góp phần tạo nên không gian hoài cổ, linh thiêng. Có nghe họ hát tiếng gì không? Tiếng Trung Quốc, tiếng Nhật Bản, tiếng Hàn Quốc. Tiếng Việt là bố chẳng nghe gì cả. Lạnh đấy nhá. Hang này có vẻ đẹp em nhỉ? Phía đằng trước kia là những hũ rượu
ngày được danh. Lâm được mệnh danh là hang nấu Đi rượu. ra hết đây cái gì? Bác em chia group thì người ta nấu rượu ở trong này em. Đây được mệnh danh là hang nấu rượu. Trốn tránh luật pháp nên chui vào đây nấu rượu lậu. Nó scan đó hả? Nó scan đó. Em. Ừ. Không tính thời gian, cứ đi đi. Đây là khu vực để lên đền Trần. Một trong những điểm đến tâm linh tiêu biểu và giàu ý nghĩa trong quần thể danh thắng Tràng An là đền Trần, nơi thờ phụng vị anh hùng dân tộc Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn, người đã 3 lần đánh bại quân Nguyên Mông, giữ vững bờ cõi nước Nam. Đền Trần nằm sâu trong dãy núi đá vôi trùng điệp, bao quanh bởi dòng nước trong xanh của sông Sào Khê, chỉ có thể tiếp cận bằng thuyền trong hành trình tham quan các tuyến du lịch bằng đường thủy tại Tràng An. Vùng đất Tràng An, Hoa Lư, xưa kia từng là kinh đô của nước Đại Cổ Việt dưới triều đại Đinh, Tiền Lê và là địa bàn chiến lược quan trọng trong các cuộc kháng chiến chống ngoại xâm. Vua Trần Nhân Tông sau khi nhường ngôi từng cùng các tướng sĩ lui về đây để dựng căn cứ, tu dưỡng và bảo vệ vùng đất linh thiêng này. Chính vì thế, việc xây dựng đền Trần tại Tràng An không chỉ có ý nghĩa về mặt tâm linh mà còn thể hiện sự tri ân đối với những đóng góp to lớn của triều đại nhà Trần với lịch sử dân tộc. Kiến trúc của đền Trần mang đậm phong cách truyền thống dân gian Việt Nam với mái ngói rêu phong, tường gạch cổ kính và các chi tiết chạm trổ tinh xảo. Ghé thăm nơi đây, chúng ta không chỉ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp kỳ vĩ của non nước Tràng An, mà còn có dịp lắng lòng, cảm nhận chiều sâu văn hóa dân tộc Việt Nam trải dài qua bao thế hệ. Đền Trần. Đền Trần Ninh Hiển Minh Đại Vương, Thánh Quý Phu Nhân được mến hưởng. Trấn Trạch Đế Đô Linh Hiển Thánh, Ngài vẫn về đây trong khói sương. Thái Tông Hoàng đế thiên nơi đây, đường thẳm hang sâu cỏ gai đầy. Đảo di quân sĩ nằm thung rộng, đế huyệt ngàn thu trong gió mây. Hoa Lư thi tập. Phía xa xa, trước mặt chúng ta chính là Phủ Khống. Dat hier omgeving van die berg, toch? Ja, dat helpt ook wel.
Phù không kìa, phù khống, chữ là phù khống. Đường đến Phủ Không. Cây đa do Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh trồng năm 2004. Cây đa này do Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết trồng năm 2007. Phủ Khống là một công trình văn hóa tâm linh đặc biệt, gắn liền với lịch sử hào hùng của triều đại Đinh Tiên Hoàng. Phủ được xây dựng trên một quả núi đá vôi, là nơi thờ phụng 7 vị trung thần của triều Đinh, những người trung nghĩa phò vua và tuẫn tiết sau khi Đinh Tiên Hoàng bị ám hại để giữ trọn lòng trung liệt. Theo truyền thuyết, nơi đây là nơi chôn cất áo bào và kiếm của các vị quan trung thần. Phủ Khống tọa lạc ở vị trí được xem là tọa sơn hướng thủy, lưng tựa núi. Phủ Khống tọa lạc ở vị trí được xem là tọa sơn hướng thủy, lưng tựa núi, mặt hướng ra dòng nước, mang lại sự cân bằng âm dương, hội tụ linh khí trời đất. Để đến được Phủ Khống, chúng ta cần vượt qua hơn 200 bậc đá cổ, được xây dựng dọc theo sườn núi. Dù đường lên có phần gian nan, nhưng khi lên đến nơi, chúng ta sẽ được chiêm ngưỡng một công trình kiến trúc mộc mạc, hài hòa với thiên nhiên và đắm chìm trong khung cảnh thanh tịch, hùng vĩ của non nước Tràng An. Phủ Khống không chỉ là một điểm dừng chân trong hành trình khám phá Tràng An, mà còn là nơi lưu giữ hồn thiêng sông núi và tinh thần trung nghĩa của dân tộc Việt Nam. Chùa Báo Hiếu không chỉ là nơi sinh hoạt tín ngưỡng của người dân địa phương và du khách thập phương, còn mang ý nghĩa sâu sắc về đạo hiếu, một truyền thống quý báu của dân tộc Việt Nam. Kiến trúc của chùa mang đậm nét cổ truyền dân tộc với mái cong, cột gỗ, văn hoa tinh xảo, không gian thanh tịch, ninh thiêng, là nơi lý tưởng để chúng ta tìm về sự yên tâm trong tâm hồn, gột rửa những lo toan đời thường. Phủ Khống. Trong phủ có bài trí 7 pho tượng thờ, 7 vị trung thần đã tận trung bảo vệ vua Đinh Tiên Hoàng sau khi ông bị ám hại. Theo truyền thuyết, sau khi không cứu được vua, 7 vị quan đã lên núi Khống tu hành, rồi hóa tại đây. Các tượng thường được đắp theo hình dáng uy nghiêm, thể hiện sự trung dũng và trung thành.
Dù không phải là nơi an táng chính của vua, nhưng trong phủ vẫn có tượng thờ ông với tư cách là một vị vua đầu tiên thống nhất đất nước. Sau thời loạn 12 sứ quân, tượng được đặt ở vị trí trang trọng, thể hiện dáng uy nghi, thần thái cương nghị. Phù khống cũng mang yếu tố tín ngưỡng dân gian lên các tượng thờ thánh mẫu, sơn thần, thổ địa. Các bức tượng này mang hình dáng gần gũi, thể hiện sự linh thiêng gắn bó với đời sống tâm linh của người dân vùng Tràng An. Những bức tượng thờ trong phủ khống không chỉ mang giá trị thẩm mỹ mà còn phản ánh niềm tin, lòng biết ơn và tinh thần uống nước nhớ nguồn của người Việt. Đây cũng là nơi linh thiêng mà du khách thường ghé qua để thắp hương cầu an, cầu may. Hang Sơn Dương chiều dài 250 mét. Tên gọi Sơn Dương mang ý nghĩa núi dê, gắn với truyền thuyết xưa về loài dê rừng từng tụ họp quanh khu vực này và cũng thể hiện nét gần gũi giữa con người với thiên nhiên. Ngoài giá trị về mặt địa chất với cảnh quan, hang Sơn Dương còn là nơi lưu giữ nhiều dấu tích văn hóa lâu đời của người Việt cổ, là một phần trong dòng chảy lịch sử Trường Yên, nơi từng là kinh đô đầu tiên của đẹp tự nhiên kỳ vĩ, mà còn có cơ hội lắng nghe những câu chuyện dân gian, hòa mình vào không gian linh thiêng và trầm mặc của lon nước Tràng An. Chắc ăn của em lần nữa. Anh đi mất đi han đợt đất sâu dùm. Đó. Hang Trần.
Đây là hang Trần, nhưng cái biển báo phía ngoài nó bị hỏng mất rồi. Hang Trần là một trong những điểm dừng chân cuối cùng trong hành trình khám phá tuyến 1 của khu du lịch sinh thái Tràng An. Hang có chiều dài 250 m, nổi bật với hệ thống nhũ đá đa dạng như đá ong, đá mít, Chú ý cái đá đầu hoa nha. sen, tạo lên một không gian huyền bí và hấp dẫn. Theo truyền thuyết, hang Trần gắn liền với sự kiện quân dân nhà Trần ẩn náu và luyện binh trong kháng chiến chống quân Nguyên Mông lần thứ 2, thể hiện tinh thần bất khuất và lòng yêu nước của dân tộc Việt Nam. Của cái mái chèo Vành Son là để lái lại. Đây nó còn một cái ngách nữa mà. Có nhìn cái nước bên ngoài thấy Cron không? Le le. Chim le le. Chim le le Hoàng. Chim nữa, chim le le. Hang Quy Hậu 100 m. Quy Hậu. Hang Quy Hậu, chiều dài 100 m. 100 m hay là 100 km? Tên gọi Quý Hậu gợi lên sự trang trọng, gắn liền với các bậc hậu cung trong triều đình xưa, như một cách tôn vinh vẻ đẹp dịu dàng, bí ẩn và quý phái của hang động này. Hang Quý Hậu có chiều dài 100 m, nổi bật với hệ thống thạch nhũ muôn hình vạn trạng, được kiến tạo qua hàng triệu năm. Bên trong hang, ánh sáng chiếu rọi qua những khe đá tạo lên không gian lung linh, huyền ảo như chốn cung điện dưới lòng đất. Nước trong xanh ngắt, phản chiếu ánh sáng và bóng động,
khiến chúng ta có cảm giác như đang lạc vào một thế giới cổ tích. Trong suốt cuộc hành trình tiến một Tràng An đã hết hang. Ngồi trên thuyền, ngắm nhìn mây trôi trên đỉnh núi, nghe tiếng mái chèo khua nhẹ và tiếng chim rừng vang vọng, chúng ta như được tách ra khỏi nhịp sống xô bồ thường ngày để trở về với thiên nhiên tĩnh lặng và thanh khiết. Chỉ trong gần 3 giờ, Tràng An đã đưa chúng ta qua một cuộc hành trình tuyệt diệu, nơi cảnh sắc, lịch sử và tâm linh cùng hòa quyện. Sao người ta trèo nhanh thế ạ? Một trải nghiệm không thể bỏ lỡ khi đến với Linh Bình. Khỏe hơn à? Người ta khỏe hơn đấy em. Sao người ta vượt mình ấy? Nhà này lặng à? Chuyến hành trình Tràng An hôm nay có lẽ không chỉ là một chuyến tham quan đơn thuần, mà còn là một dịp để chúng ta hòa mình vào với thiên nhiên, lắng nghe những câu chuyện lịch sử vang vọng trong từng hang động, từng ngọn núi và cảm nhận sự thanh bình rất riêng của đất trời Linh Bình. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình khám phá Tràng An. Hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.